Ok, vô. Rồi. Thấy gì chưa? Okay. Okay. Good. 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 Okay. So, hi everyone. It's me again. Today we're going with another live stream. For those who doesn't know me, my name is Dung. I'm currently a teacher at the USC. And I graduated in the US with a master in TESOL degree. And with me today, we have Mr. Andy. I'm Andy from Trobe College in Melbourne and Trobe University in Sydney. He's the representative of these both locations. Nice to meet you, Mr. Andy. Thanks so much, you. Thank you so much to ESC for the opportunity to be here today and to share some of my experience to the audience about my studying and living in Melbourne. Okay, thank you so much, Mr. Andy. Before we start, we're just going to talk quickly about ourselves first. As you already know, I just said a moment ago, I studied in the US for my master degree and also my bachelor degree. So basically, I'm an international student too. I know the feeling of study abroad and all of the procedure. And today we will get to listen from another person from another place, Australia. Please. Alright, so I was an international student back in 2008. So first I finished my year 10 in Vietnam. I went to Singapore to study high school, O-level qualification. Once I finished my O-level, I went straight to Melbourne to continue with my foundation study, diploma and then bachelor. I completed my bachelor degree in 2014 in Melbourne, and since then I continue to live and work in Melbourne for almost 7 years now. So my whole journey being overseas is more than 12 years, from 2008 until now. Yeah. Wow. So he lived much. You live in Australia much longer than me, like 12 years. Yes, it's been 12 years overseas. So it's good to be back home. It's good to be back to Vietnam and to work here after such a long time living overseas. Yeah. Oh, so you currently based in Vietnam? Yes, not in Australia. So I used to be based in Australia, but then I relocated to work in Vietnam now. So I'm now living and working here. My plan is going to be here for another 5 years, and we see how it goes because I have 2 passports. I can live in Australia, I can live in Vietnam. It's entirely up to me, but I feel like I want to live here a little bit longer and to see how it goes. Yeah. Oh, okay. Do you guys, catching up with what Mr. Andy just talked about? His experience with me is we just say that it's gonna be a little different. Yeah, very different actually, because I live almost 6 years in the US, but he lived twice as long as me. Yeah. I would say that besides just studying over there and then just work on campus, I pretty much doesn't really experience the atmosphere of the workplace in the US compared to him. Yeah. With that, talk about work. Let's start with work first. Yeah. As we all know, when you finish with college or graduate school, you generally you want to go out and you look for work, right? Before you look for work, some of you, if you're going to study, for a medication degree or what else? What other degree you find internship? Yeah, business. You generally they want a student who already has some work experience, right? So these students usually go and have an internship. So let's go with that first. So Mr. Andy, can you talk a little bit about search for an internship and then how do you get that internship? Yeah, sure. I looked for internship before when I finished my university studies.
So internship, I just want to make sure the audience understand what internship means. So internship is an opportunity for you to go out and work in the company for 3 to 6 months. And in general, they normally do not pay. They won't pay you because you are learning from them. But what you get out from the internship is really important. The experience that you get out from them. You learn how to work in a team, how to do joint project, how to learn about the culture is very important. I just want to share my experience here. So I finished my first year and I went straight to look for internship. And I got very lucky. I worked at university straight away as a student ambassador. So student ambassador, my responsibility was looking after others, international students who decide to come and study in Melbourne. So I look after them. And it was no pay for 3 months, but that's okay. You learn, you build a network. You got to work with some very smart people in the marketing team, academic teams, and you start learning from them. And at the end, I got a job. So they offered me an opportunity to work as a casual student ambassador, and I got paid after 3 months of internship. So my advice here to the audience and to the student, do not afraid to look for internship program. I highly recommend you to go and look for an internship right when you finish your first year. Because in the first year, you learn all about the core subject, all about the general information. Then you can go and look for internship in the second year and third year. And that's how you build your experience and you build your network. The networking is very important because once you finish your study, you need to go and look for work. And if you already have some experience, you know people in that company, and if there is an opportunity coming up, they might offer you that opportunity to work there. So that's a win-win for both, right? So thank you so much, Mr. Andy, for sharing the tips on how to get an internship. So for the audience, in case you didn't catch it, thì anh Andy có chia sẻ về cái việc mà đi thực tập. Đây cũng là những gì anh Andy nói là thực sự là cô rất là agree, đồng ý với những gì của anh nói, là khi mà mình cố gắng, khi mà mình học xong năm thứ nhất của đại học thì mình cố gắng hãy đi xin internship. Thường thì những bạn năm đầu và năm 2 internship thì sẽ là general một chút xíu, nên thành ra là đa số % họ sẽ không trả tiền cho mình. Nhưng mà khi mà mình làm lâu á, họ thấy mình có thực lực thì họ sẽ cho mình một cái vị trí mà họ sẽ giống như là họ trả cho mình một ít tiền, không phải là nhiều nhưng mà cũng phải giống như là tạo cho mình động lực để mình tiếp tục mình đi làm internship. Thì có thể là nếu các bạn làm tốt, hoặc là các bạn thấy là sau này khi các bạn thực tập xong 3 đến 6 tháng các bạn kiếm được việc làm, có thể các bạn sẽ có nhiều mối quan hệ hơn, các bạn sẽ đi và các bạn làm được ở những cái giống như là cái center khác của trường. Thì lúc đó thì nó sẽ concentrate một chút xíu, nó sẽ vô hơn cái về cái ngành mà mấy bạn mong muốn. Nếu các bạn muốn mà giống như internship chẳng hạn như là cho business chẳng hạn, hoặc là các bạn đi internship cho các bạn học ngành thiết kế, đó là những cái internship rất có giá trị, thật sự là như thế. Tại vì nếu các bạn làm những như vậy thì các bạn sẽ build được cái portfolio, là giống như là cái gọi là gì ạ, cái hồ sơ lý lịch, cái hồ sơ cái resume, của mình, cái đó tạo rồi thì khi mà các bạn chính thức tốt nghiệp thì các bạn có thể dùng những cái thứ mà các bạn học được internship nè, có được cái CV nè, các bạn đi ra ngoài làm thực tế thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn nhiều. Cái đó là thật sự là vậy, và em cũng share là em cũng từng là international ambassador ở trường của em luôn. Dạ, thì em cũng làm được gần cả năm trời luôn. Thì em lucky một cái là em được pay. So I got paid for my it's not really internship, my job, more like a job. So I worked for a whole year as an international ambassador. Thì cô cũng tương tự như vậy, nhưng mà cô hơn một cái là họ nhận cô vô luôn chứ không phải là internship nữa. Và cô giúp chạy rất nhiều chương trình cho các bạn du học của những nước khác nữa. Nên cô cũng nói là nếu các bạn vô được cái international ambassador là các bạn rất là may mắn, tại vì mình mở ra một mối quan hệ không chỉ là đối với học sinh trong trường mà các bạn du học khác nữa. Thì trong tương lai nếu các bạn làm một cái ngành mà chuyên cho chẳng hạn như business, các bạn sẽ được đi du lịch nữa. Có thể nói vậy. Cái student ambassador nó bước một chỗ nữa là cái khi mà các bạn làm trong cái vị trí đây á, các bạn sẽ được tiếp xúc với các academic hay các bộ phận khác trong trường, nó liên quan rất là nhiều đến các bộ phận khác, thì các bạn sẽ học được một xíu từ từng bộ phận khác nhau.
Bởi vì nếu mà như Andy hay của Dung đây có chia sẻ là tại hai mình làm trong cái trường đại học. Trường đại học nó không phải là nhỏ, nó rất là nhiều bộ phận khác nhau. Nên khi các bạn làm internship, mình sẽ mở rộng những thứ rất là nhiều. Thì cố gắng cái vị trí đó thì mình nên seek out and look for it and apply for it. Yeah. Yes. Rồi, how about conditions? How do you apply for an internship in Australia? Very good question. Yes, very good question. So internship opportunities, they're normally available on the university website. So let's say, because I work for Trobe University, Trobe University we have one website is Career Ready Advantage. So what we try to help the student here to look for internship opportunities. We do have a lot of connection with other host companies in Melbourne or in Sydney to try to place our student into one of those companies for them to build their experience. And most of the universities, such as La Trobe, we do have another subject called Work Integrated Learning. So this subject is making sure that you go out there and work for a company to write a report. You need to work on a project to write up a report, and this counts as one subject. Yeah, so it's actually very good. And you know, when I was a student, that subject wasn't available at that time. So now it is available, and this is a huge opportunity, and it's a great opportunity for students to go out there and do this internship program and work in one of the host companies. And this, you will love it. You know, you go and work there, you learn about the culture, you meet different people. And again, building a network, because most of the time, some of the jobs are hidden jobs. They are not available on the website, but it's go through referral. And that's how people doing internship. They build a network, and once the job available, they get it. Yeah, so that's a tip for you. So look out for it on the university website. It's always available there. This is your opportunity. This is your choice whether you go and apply for it or not. We provide you with all the resources, but it's your chance to go and get it or not. Yeah. Oh, interesting. So at La Trobe University and College, so do you have like a career center where students can go, to, and then let staff and then help them with building their resume, CV, and things like that? Yes, we do. We do have a career center, and that's right. You can go there and look for some support with resume writing, how to write a cover letter. I just want to go through the job apply procedure here. So normally you need to have a cover letter. The resume. Cover letter is where you sell yourself in a really short one page. Resume, you sum up all your experience, your qualification, all that. So we can help you. We can help you how to make sure that your resume is really stand out. Because many people apply for jobs, not just you, so many others. And how to make sure your resume stand out is really important. And I know some of the students try to write a resume more than 3-4 pages. It's not necessary, okay? A good resume is just only in 1 page, or maximum 2, no more than that. The longer your resume goes and goes and goes, some people will just go through it and then we never pick you. Because look at the recruiter, they really don't have time to go through every single resume. They just go and pick for the resume, where's appeal, your experience, your qualification, and that's how you stand out from the crowd. So just make sure your resume is really short, and that's important. Yeah. And we can help you. We do have a service that can provide this support to our students and our job. Yeah. Thank you, Mr. Andy. Tóm gọn những gì nãy giờ cô với thầy với anh Andy nói là về cái phần mà đi kiếm internship á, thì nếu mà mình muốn có mình muốn xin được internship thì mình phải có CV, là cái sổ xử lý lịch của mình, resume, CV là một thứ, và cái thứ hai là cover letter là thư giới thiệu. Thì hai cái thứ này rất quan trọng, tại vì nếu các bạn không có hai cái này thì các bạn không cho người mà giống như mướn mình thấy được cái thực lực của mình. Thì đó là lý do tại sao mình phải đi làm internship hoặc là mình làm part-time job để mình tạo lên một cái CV được vững chắc. Từ đó mình phải đi xin việc được bên ngoài hoặc là trong trường chẳng hạn. Thì trong trường thì hầu như em nghĩ là hầu như trường đại học nào trên toàn thế giới đều có một cái career center, thì là cái đó sẽ là một cái trung tâm giống như là nghề nghiệp. Thì ở đó là trường tạo điều kiện cho các bạn là giúp các bạn viết CV và cover letter hoàn chỉnh để các bạn có thể dùng cái đó để đi nộp xin việc.
Và nếu mà các bạn hơn á thì thường những cái gì mà gọi là internship, và một cái nữa, cái này thì các bạn, nếu mà các bạn đi học thạc sĩ các bạn sẽ đụng là graduate assistantship. Thì đó là trường trả tiền cho các bạn để các bạn vừa đi học và vừa đi làm cho trường. Thì đó là những gì các bạn có thể có được nếu mà các bạn chịu khó các bạn đi lùng và ở trong trường, bất kỳ một trường nào cũng vậy. Và cái đó là một thứ mà career center cũng có thể giúp các bạn ngoài cái option là internship nữa. Cái này thì cô share riêng thôi, tại vì cô không biết là bên trường là Trobe có không, nhưng mà ở bên trường hầu như các trường bên Mỹ đều có hết, nên các bạn đặc biệt lưu ý cái này. I just want to add one more point. You know, scholarship is important too. And whenever we go and study, such as at Trobe College or Trobe University, we do offer a scholarship, and we do give you a letter, the scholarship letter. You can use this to put on your resume. And that's how I just make sure that you show the recruiter that you are an outstanding student, basically. So just put anything on the resume to show that you are a capable and a qualified candidate for the role. And some students asking me, okay, you know, it's too difficult to look for an office job in the first beginning. You can work in a restaurant doing a waiter or waitress. You still can put it on your resume because you show the recruiter some of your skills when you work as a waiter or waitress are transferable skills. That's right. Transferable skills. What I'm trying to say here, you know, when you work in a restaurant, you learn about teamwork, right? Yeah, communication skills. Yeah. Those skills are transferable, and you can use it to apply and work in any other job. So don't be afraid to put that on your resume as well. Okay, thank you so much, Mr. Andy. Let's bring up the point of working in the US. Off campus is a no-no for international students. Actually, on campus is a yes, but only 20 hours per week. During the summer, we can work up to 40 hours. Yeah. So how about Australia? Australia, the government is allowed the student to work up 40 hours fortnightly. So 40 hours fortnightly, that's all you can work. And it doesn't matter if it's on campus or off campus, as long as you stick to 40 hours fortnightly rule, then you're all good. Yeah. So every week? 40 hours fortnightly, so 40 hours per 2 weeks. Oh. So it means 20 hours per week. What is almost the same? They make it more flexible because let's say in the first week 1 you only work 10 hours, then week 2 you can work 30 hours. As long as fortnightly 40 hours, that's all. Yeah. And you can work off campus, it's up to you. It's entirely up to the student to work on campus or off campus. There's no limitation, but you're just making sure that you work within the working hours limit. And my advice to you is don't try to work over that 40 hours fortnightly. It just, the reason is if you try to spend too much time on your working, you know, work night shift, you will not have enough time to concentrate on your study. And remember, the main point of you going to the US or to Australia is to finish your study, right? That's right. And whatever, and the transcript that you are getting at the end of your studies, it won't change. You can't get rid of those marks. Let's say if you get HD is a high distinction, or A+, it'll be there on your transcript. You can't get rid of them. So if you fail 1 or 2 subjects, it might affect you later on. And if you want to apply for a job at the university like what I did, then ask for the transcript. Then ask you to send through every single document that record your studies. They just want to make sure that you are capable and you are a good student so that you can go and promote to university. So just want you to understand that just stick to that 40 hours fortnightly in Australia. Concentrate on your study, because if you do well, you get scholarship, and that will enhance your opportunity later on. Yeah. Rồi đúng như những gì anh Andy nói và cô đồng ý là mình đi qua đó mình học là cái chính, mình đi làm chỉ là mình để kiếm kinh nghiệm. Thì có nhiều bạn thì đa số phần trăm tất cả các bạn đi du học hầu như là các bạn đều rất worry về cái vấn đề mà đi kiếm việc làm. Thì nãy giờ mình nói đó, thì tùy vào nước họ sẽ cho học sinh đi làm ở một cái mức cố định thôi. Thì bên Úc thì có thể xem ra là
4 tiếng 2 tuần. 40 tiếng khá là thoải mái, là học sinh có thể làm 1 tuần 10 tiếng, tuần sau làm 30 tiếng, thì miễn sao còn lại đủ 40 tiếng. Yes. Thì coi bộ Úc khá là thoải mái vấn đề này. Bên Mỹ thì rất khó bắt được mà đi làm off campus, là đi ra làm ngoài trường đó mấy bạn, là bị đóng thùng ship về Việt Nam luôn, nên cái đó là no. Nhưng mà ở bên Úc xem ra khá là thoải mái vấn đề này. Nhưng mà đừng có thấy như vậy rồi suốt ngày đi làm hoài, cái đó thì không có tốt. Mình đi học rồi mình có kinh nghiệm, mình đi nộp để mình làm, ra ngoài mình làm thì nó sẽ hay hơn, nó tốt hơn, nó hay hơn, và các bạn sẽ có cơ hội nhiều hơn, chẳng hạn như là định cư ở lại chẳng hạn. Thì nãy giờ là mình nói về cái vấn đề kiếm việc làm rồi, giống như là internship rồi, thì cái vấn đề nữa là trước khi mình đi làm mình phải có chỗ mình ở. Chính xác. Rồi thì bây giờ thì ở bên Mỹ thì for me in the US, you know, when I first come to the US, I have to look for housing myself. So it's let's just say it's very tough because not, you know, like my college is my very first college wasn't a very, you know, student friendly college. So basically we don't have dormitory. Okay. So we have to look for our own housing. Yeah. The second time when I go back for my master, it's a little bit more friendly because it's the college town. Yes. So Auburn University is a college town, and pretty much they offer dormitory and everything. So that is easy for me. Yeah. But how about, you know, La Trobe? How do you guys handle this housing situation? Yeah. So we got 3 types of accommodation in Australia that are available for international students. The first one is very common for newcomer, is living on campus. So we do have on-campus accommodation at La Trobe University. We have just built a brand new on-campus accommodation that costs us $150 million, and that's 634 bedrooms in a brand new on-campus accommodation. So my recommend to you, you decide to come to Australia to study and at La Trobe, stay on campus first for the first 3 months, so that you learn about the culture, you get used to the environment, and because you live on campus, so you're just inside the university, you don't have to travel, you don't have to use public transportation, you save that money. And it's very safe, it's 24/7 security all the time, and it's just 3 minutes walk from where you're living to your classroom, so it's very convenient. The second type accommodation we have is share house. Share house is very common. So this is my experience. So when I studied, I met 3 friends and we become best friends. So we decide, hey, okay, 4 of us, let's go and rent a house together and we split the room. So we have 4 rooms in one house. Then we start contribute by paying a bit of rent so that we can pay to the landlord. So that's what is called share house. So share house is very common between student and student. So let's say when you go to school, you start meeting friends, you have a good connection, you like them, you want to live with them together, then 3 or 4 of you can go and rent one house and share that house. So share house is normally cheaper. The cost might be approximately around $180 per week. And you pay bills together. Bills here is electricity, water, internet. So you combine them all together and split between 4 or 3. Depends on how many people are living in the house. Yeah. So that's the second one. The third one is homestay. So homestay is when you live with one of the hosts. So they normally can be an Australian or local, been living there for ages. You live with them, and normally available for under 18 years old. Under 18 years old, you have to live in homestay. So homestay will be your guardian. They look after you. They cook for you for breakfast, and they sometimes prepare you for lunch and dinner. Yeah, and homestay I live in Singapore because when I came to Singapore, I was only 15. So I live in homestay, and they treat me like their son. So they took me out on the weekend to the cinema, to hang around, and they cook for me 3 meals per day. So homestay is really good. But of course it's coming with cost. Then it's normally approximately around $300 to $400 per week for homestay. So that 3 types of accommodation in Australia, yeah. Thì cái vấn đề nhà ở á, thì tùy mỗi nước, nhưng mà đại đa số phần trăm thì mình đều agree là
có nhiều loại, nhưng mà 3 loại chính sẽ là homestay, ở trong dorm, là ở trong ký túc xá và kiểu như là mình giống như sinh viên ở đây, mình mướn nhà rồi mình ở chung với mấy bạn cùng phòng hoặc ở chung cùng nhà như vậy. Thì cái đó tùy vào cái khả năng budget của mấy bạn. Thì đối với các bạn nhỏ dưới 17 tuổi, dưới 18 tuổi thì mình phải ở homestay. Thì cái đó là cũng khá là tương tự giống em. Thì em cũng phải homestay một thời gian, sau đó em lên đại học thì em mới được tách ra. Thì y chang vậy luôn. Độ khoảng chứ em lên đại học em cũng bị homestay luôn, tại em chưa đủ tuổi. Wow. Chết em quên cái vụ đó. Yes, em phải homestay 1 năm nữa em mới được ra. Ok. Thì sau đó thì đúng rồi, sau đó ra thì em cũng bị gửi đi ở trong dorm. Gọi là dorm thì cũng không đúng nữa, nó đúng hơn gọi là share house, thì cứ gọi là share house đi. Thì em ở share house rồi lên đến thạc sĩ thì lại ngược lại là đi ở vô dorm, tại vì mới qua là một lần nữa. Thì thường á là mấy bạn mà năm đầu của cử nhân nha mới đi dorm, nhưng mà cô thì ngược lại là cô đến thạc sĩ thì cô mới đi dorm. Thì cái đó là trường chấp nhận, nhưng mà chỉ cho vài tháng để cho ổn định thôi, chứ thực sự là nếu mấy bạn có ý định học thạc sĩ thì mấy bạn sẽ không được ở trong dorm đâu, tại vì cái đó chỉ dành cho mấy bạn cử nhân năm đầu mà thôi. Ở bên Úc nó khác một cái, ví dụ như là Trobe thì học cử nhân hay là học thạc sĩ thì vẫn ở trong cái on campus được. Nhưng mà thường mấy bạn thạc sĩ các bạn ít ở lắm, bởi vì các bạn cũng khá là mature. Thì các bạn có thể ở share house thì nó chi phí nó sẽ hạ đi rất là nhiều, nên các bạn thường hay ở share house. Còn những mấy bạn như học chương trình như đại học, chương trình sau tương đương lớp 12 đấy, hay là chương trình cao đẳng chuyên tiếp thì các bạn hay chọn cái phương án là ở trong campus. Ký túc xá nó tiện hơn cho các bạn rất nhiều. Mà thường các bạn dưới học foundation thì các bạn luôn luôn dưới 18 tuổi đang ở homestay. Thì đó là cái option các bạn chọn khá là phổ biến khi đi học ở Trobe. Thì ở thì cũng có lợi, có một cái vài lợi là mình sẽ có người nấu ăn giùm cho mình. Mấy thứ khác thì mình tự lo, sinh hoạt thì mình tự lo. Nhưng mà đến một thời điểm thì hầu như là các bạn đều tự ra share house hết. Tại vì có bạn ở cùng phòng mà cảm thấy hợp thì mình như vậy thì mình đỡ tiết kiệm được, mình đỡ được một khoản chi phí lớn, gọi là vậy. Thì đó là về cái accommodation và cũng như là cái job. Thì các bạn có thể làm ở riêng mấy cái nhà hàng được không anh? Được, mấy bạn có thể làm ở nhà hàng cũng được, hay là làm, nhưng mà thường thì Andy recommend các bạn nên look for những cái job mà nó proper job, kiểu như đi làm trong cái nhà hàng của Tây thì mình học được cái culture người ta nữa. Starbucks này hay những cái tiệm cà phê thì các bạn có thể trau dồi tiếng Anh của mình, bởi vì qua tiếng Úc là một cái môi trường hoàn toàn mới, đúng không? Một môi trường để các bạn có thể nói tiếng Anh, cải thiện tiếng Anh của mình. Thì nên đi làm trong những môi trường của người nước ngoài thì các bạn có cơ hội giao tiếp với tiếng Anh nhiều hơn. Thì Andy cũng chia sẻ là lúc Andy đi làm thì đi làm trong tiệm cà phê của Tây. Đúng rồi. Thì mình làm trong tiệm cà phê của Tây là thì barista, nghĩa là mình làm cà phê, mình vẽ hình trên cà phê, đúng không? Thì làm đó 3 năm trong lúc mình đi học. Thì cái job này đến với mình khá là ngẫu nhiên. Thì hôm đó là mình đi vào cái trung tâm thương mại đó, thì mình đem một vài resume, thì mình đi phát vậy thôi. Nhưng mà may mắn quá thì mình phát cái tiệm đó thì bác ấy cần người, nên bác ấy nói ok Andy mình muốn làm trial ngay hôm nay không, thì mình nói ok, mình làm trial thì mình được cái job đó, rồi sau đó mình làm ở đó 3 năm. Thì nó cũng là một môi trường rất là tốt, mình nói tiếng Anh hàng ngày để mình luyện thêm cái tiếng Anh của mình, bởi vì làm cái người sức hết mà. Thì mấy bạn nên kiếm những công việc như vậy thì nó sẽ tốt hơn. Thì bây giờ em cũng có một câu hỏi là em nghĩ chắc mấy bạn cũng hơi bị thắc mắc giống như em, là Trobe College and La Trobe University, what is the difference between these two? Okay, so La Trobe College is a pathway to La Trobe University. So La Trobe College, we are located in Melbourne, inside the university campus at La Trobe University in Melbourne. What we offer at La Trobe College, we offer a foundation year, tương đương với lớp 12. Yes. A diploma program is equivalent to the first year, and after you finish a diploma, you go to year 2 and year 3. Bản thân em đi học chương trình foundation trước này, 8 tháng foundation, xong học tiếp chương trình diploma, chương trình cao đẳng chuyển tiếp. Sau cao đẳng là qua năm 2, năm 3. Chương trình cao đẳng thì nó tương đương với năm 1, nhưng mà cái môi trường học nó rõ hơn, cái lớp nó rõ hơn, thì mình cải thiện tiếng Anh, mình tiếp xúc với thầy cô giáo với các bạn trong lớp nó cũng dễ hơn một chút. Thì em khá thích cái môi trường học như vậy. Thì mình học ở đó xong rồi mình tốt nghiệp bằng cử nhân 2014. Thì học chương trình foundation một cái bằng,
học chương trình diploma trực tiếp được một cái bằng, học xong chương trình cử nhân được một cái bằng, mình có được 3 cái bằng. Ngọc chưa. Còn ở Sydney campus đó, là cái cũng là university campus nhưng mà nằm ở Sydney, nó nằm ở ngay trung tâm thành phố luôn. Thì nó thì những bạn nào muốn đi học ở ngay trung tâm thành phố thì có thể đi cái campus ở Sydney của mình ngay trung tâm. Còn chương trình học ở Sydney á, thì chủ yếu giảng dạy các ngành về business với IT. Còn ở dưới mình thì mình giảng dạy rất là nhiều khóa học khác nhau, gần 450 khóa học khác nhau ở dưới mình. If let's just say that I'm gonna go with the the foundation first. So when I finish with in Trobe College in Melbourne, can I move to Trobe University? Yeah. Or can I just stay in Trobe College and finish my bachelor degree there? No, you Can I can't. do that? At Trobe College, we only teach foundation and diploma, and it transfers you to go to university. So let's say you want to finish your foundation year, then you go into first year university at Trobe. Yeah. So it goes straight to the first year. And if you finish your diploma, then you go to the second year and third year. Yeah. Rồi, vậy là mấy bạn nào mà đang yêu thích Melbourne mà đang học cao đẳng là Trobe rồi không được quyền ở tiếp ở Melbourne mà phải chuyển qua Sydney rồi. Không cần học ngay với mình được, bởi vì campus của mình có 2 campus number 9 nằm ở Melbourne. Mình có campus phụ nằm ở Sydney nữa. Rồi vậy hỏi đi luôn. Ok, quá tiện, khỏi move. Cái vấn đề mà move là rất là đáng sợ. Move ở đây tức là mấy bạn phải chuyển nhà đi. Cô học cô nói thật là kinh khủng lắm. Nếu mà trường mà giống như tạo điều kiện mà ở lại được học luôn một thành phố vậy thì quá tiện. Không phải bỏ job, không phải bỏ nhà để đi một chỗ khác. Quá tốt. Rồi, vậy thì để coi nào. How's the weather in Sydney and Melbourne? Because I went there before in 2017. Yes, 17. So I went to Australia in 17, and I visited both Sydney and Melbourne. Yeah. And for me, I like Melbourne. You like Melbourne? Okay. Yes, because the weather was really nice. Even though it's had they said four seasons in one day. Yes. That's what the tour guide told me. Yeah. And Sydney was so hot. Yeah. But that is my perspective. How about you? You lived there for 12 years. Okay, so I lived in Melbourne for how many years? For 7 years. And then I lived in Sydney for 4 years. So I live in both cities. Melbourne, that's right. 4 seasons in one day. So in the morning it can be really windy, and then in noon it can be a little bit hotter. And then it's raining in the afternoon and it's freezing cold at night time. So that's 4 seasons in one day. Melbourne lifestyle is a little bit calmer. It's a little bit chill. It's like Hanoi. Yeah, it's like Hanoi. But for Sydney, it's more dynamic. It's rush, very rush. It's like Ho Chi Minh City. So, and the weather-wise, Sydney can be a little bit hotter compared to Melbourne. It's just only from Melbourne to Sydney, it's just 1 hour by flight. But the weather can be very different. Sydney can be a little bit less raining, a little bit sunnier. In Melbourne, can be raining a bit colder. Yeah, but if you want to study, Melbourne is good. If you want to work, Sydney sometimes has a little bit more opportunity. But both cities are very good, and it's a hot destination for students to come and study. Yeah. Thì như anh đã nói là Melbourne khá là ôn hòa giống như Hà Nội mình vậy đó. Nhưng mà Sydney á, thì nó sẽ khá là giống Việt Nam mình, nó khô hơn chút xíu. Cảm nhận của em khi em đi qua bên Sydney để em chơi một vài ngày, rất nóng, đối với em khá là nóng. Nhưng mà đúng rồi, anh nói đúng là Sydney nó nhộn nhịp hơn rất nhiều so với Melbourne thì cây cối đó, thấy nó rất bình yên, rất em bởi vì em rất thích cái Melbourne, tại vì cây nhiều quá em rất thích. Một số người đó thích Melbourne như bạn thì ở mình khá là lâu, tại đi học ở đó là 7 năm, ở Sydney thì 3-4 năm, thì mình thấy thì vẫn thích Sydney, tại mình thích nắng nhiều hơn, mình thích cái cảm giác nó rush. Thì Andy thích Sydney, thì mỗi người có mỗi cái sở thích riêng đó. Thì một số bạn như Dung đây, hay một số bạn rất thích mình, rất là yêu cảm giác ở mình, một đôi chút nó mưa nó lạnh,
rất thích cảm giác đó, nhưng mà Andy rất là sợ mưa với sợ lạnh nên rất là thích Sydney. Nên còn là đúng theo quan điểm là sớm nắng chiều mưa, sáng mưa thất thường đó, đúng cái là dính à. Qua đó là em cảm nhận được 4 mùa trong cùng một ngày. Đúng rồi. Rồi thì trước khi mình đi tiếp thì có một vài bạn có một vài câu hỏi cho anh. Thì có bạn Daniel Nick hỏi là cho em hỏi bên trường có hỗ trợ thực tập công việc cho học sinh sau khi tốt nghiệp không ạ? Ok, câu hỏi này khá là tốt. Thank you Daniel nha. Thì câu hỏi này lúc nãy Dung với Andy cũng có discuss qua, Andy sẽ điểm chính lại câu hỏi này một tí. Thì trường á là có cái trung tâm là Career Ready Advantage, thì trường có một vài cái thông tin về jobs, entry level jobs available cho các bạn sinh viên. Thì mình sẽ publish mấy cái entry level jobs ở trên đó. Thì nhưng mà học sinh thì phải lên đó check và phải tự động chủ động apply. Đúng rồi. Bởi vì trường sẽ provide tất cả các resources, nhưng mà học sinh vẫn phải là người apply, put in resume, put in application, và trường hỗ trợ học sinh về vấn đề viết cover letter và resume. Làm sao để cái resume của bạn nó really stand out để khi bạn apply for job thì bạn sẽ more likely bạn sẽ được cái opportunity để interview. Thì bên trường sẽ hỗ trợ phần đó. Nhưng mà các bạn phải là người chủ động nha. Chủ động ở đây anh để ý là phải chủ động ra kiếm việc làm, bởi vì nếu bạn ngồi không một chỗ thì không có ai mang cái job đến cho các bạn cả. Các bạn phải ra apply, phải research thì các bạn mới có cơ hội kiếm được việc làm càng nhanh. Nhưng mà ở La Trobe thì gần 87% học sinh của La Trobe sau khi tốt nghiệp thì kiếm được việc làm trong 4 tháng. Thì đó là khá là vui. Khá là cao. Ở Auburn University cũng tương tự như vậy, là cũng hầu như là các bạn ra thì 80 đến 87% đều có việc làm trong vòng từ 4 cho đến 6 tháng. Nhưng mà cái đó cũng một phần là tùy ngành thôi nha. Đừng mấy bạn đừng có quên một cái là ai ra ngành nào cũng có việc làm nha mấy bạn. Các bạn cũng phải cái đó phải nỗ lực nữa nha. Đừng chỉ nghe cái phần trăm đó rồi ok mình cứ học rồi đúng rồi mình có việc làm, có vụ đó đâu nha. Phải nỗ lực. Rồi một bạn khác là bạn Thư Hương có hỏi là xin học bổng của trường có khó không ạ? Ok, học bổng hồi nãy thì mình chưa nói qua đúng không? Thì học bổng về trường Trobe College và trường Trobe University Sydney Campus thì có rất nhiều. Thì anh xin điểm qua một số thông tin về học bổng chính như sau. Ví dụ như nếu các bạn đang là học sinh lớp 11 dự định đi chương trình foundation tương đương với lớp 12 thì bên trường có học bổng 2.000 đô. Thì các bạn sẽ được học bổng 2.000 đô khi học chương trình foundation này. Và sau khi học xong foundation các bạn có thể lấy học bổng trực tiếp từ 20% đến 30% cho 3 năm đại học ở Đại học La Trobe. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai, nếu các bạn đang là học sinh lớp 12 và dự định đi chương trình cao đẳng trực tiếp tương đương với năm 1 đại học Quốc thì các bạn sẽ được học bổng 20%. Nó tương đương với 6.300 đến 7.200, bởi vì mỗi ngành nó có một giá khác nhau thì sẽ được 20% học bổng. Sau khi các bạn được 20% học bổng chương trình cao đẳng trực tiếp thì các bạn cố gắng học, bởi vì sau cái chương trình cao đẳng trực tiếp các bạn có thể lấy học bổng lên đến 30% cho năm 2, năm 3 nữa. Đó là học bổng của trường khá là nhiều. Và một cái học bổng mới nhất mà mình vừa mới công bố là học bổng 50% cho chương trình cao đẳng trực tiếp, chương trình diploma. Nhưng mà học bổng 50% này nó có giới hạn nha. Có nghĩa là các bạn phải apply, các bạn phải ứng cử cho cái học bổng 50% này. Học bổng 50% này nó sẽ xét dựa trên 4 cái tiêu chí khác nhau. Cái tiêu chí đầu tiên là tiêu chí về cái điểm trung bình lớp 12 của các bạn ở Việt Nam này. Cái tiêu chí thứ hai là điểm IELTS của các bạn. Nên nếu các bạn nào muốn luyện IELTS tốt hơn, điểm IELTS càng cao thì còn học bổng đó nó nhỉnh hơn một xíu. Cái thứ ba nữa là cái trường sẽ yêu cầu các bạn viết một bài luận 250 từ về một cái topic mà trường sẽ đưa ra. Và cái cuối cùng sẽ là các hoạt động ngoại khóa của các bạn. Nên khi các bạn học ở đây cố gắng tham gia các hoạt động tình nguyện nè, những hoạt động ngoại khóa nào đó, và nhớ giữ những cái chứng nhận nha, bởi vì những chứng nhận này nó sẽ giúp các bạn khi các bạn apply hồ sơ xin học bổng của trường. Và học bổng 50% này Andy không phải là người xét, thầy hiệu trưởng bên trường sẽ là người xét. Thì Andy sẽ tập hợp hồ sơ của các bạn gửi về trường, và thầy hiệu trưởng sẽ đi qua từng hồ sơ và thầy sẽ đọc cái bài luận của các bạn và thầy sẽ chọn ra và sẽ là người được cái học bổng 50% này. Còn về phần học ở Sydney thì mình có học bổng từ 20% đến 30% cho toàn bộ các khóa học ở Sydney. Thì các bạn có thể tìm hiểu thêm về cái học bổng ở Sydney. Thì sau khi trường đi học bổng thì mỗi năm nó dao động có khoảng 25.000 đô trên chương trình cử nhân. Thì cái giá vé này khá là affordable. Rồi, cảm ơn anh Andy về câu trả lời đó. Thì có một cũng là bạn này luôn, bạn này cũng muốn hỏi thêm một câu nữa là
kinh nghiệm làm việc ở Úc có khó không? Ok, kinh nghiệm làm việc ở Úc như Dung với Andy nói qua rất là nhiều kinh nghiệm làm việc ở Úc thì Andy sẽ đi qua từng cái giai đoạn nha. Ví dụ giai đoạn mới khi mà bạn mới vừa từ Việt Nam qua Úc đi học thì như student visa các bạn chỉ được làm việc 40 tiếng 2 tuần. Thì mới bước đầu qua thì các bạn sẽ đi vào làm những công việc trong office thì nó hơi khó một xíu bởi vì các bạn chưa có kinh nghiệm. Thì lúc nãy Dung và Andy có nói qua vấn đề đi làm internship, đi làm thực tập. Thì các bạn có thể đi làm thực tập trước. Thực tập thường thường nó sẽ không trả lương nhưng mà các bạn sẽ học được kinh nghiệm làm việc trong một môi trường công ty lớn, công ty nước ngoài ở Úc. Thì những cái kinh nghiệm nhỏ này nó sẽ tích lũy theo thời gian và nó sẽ giúp các bạn khi các bạn tốt nghiệp. Bởi vì trong 3 năm học chương trình cử nhân ở Úc thì các bạn đã build up một cái experience khá đủ để sau 3 năm thì các bạn có thể xin vào những cái ngành mà các bạn học thì nó tiện hơn, nó dễ hơn. Thì như Andy lúc đầu qua thì Andy đi làm ở trong tiệm cà phê này. Là công việc đầu tiên của mình là đi làm waiter trong tiệm cà phê, rồi từ mình thành store manager. Trong tiệm cà phê mình thành store manager trong vòng 6 tháng khi mình đi làm ở đó thôi. Nhưng mà các bạn phải nỗ lực bởi vì bên Úc người ta đánh giá theo cái nỗ lực và cái ability của mình. Các bạn hôm nay các bạn phải nỗ lực và phải demonstrate là các bạn đủ khả năng để làm cái công việc này. Thì các bạn phải cố gắng, rồi các bạn phải mở rộng cái network của mình bởi vì networking nó rất là quan trọng các bạn. Khi đi ra ngoài thì các bạn thấy networking nó rất là quan trọng để giúp các bạn tiến xa hơn ở trong cái vị trí các bạn đang làm. Thì đó là cái bước đầu. Sau rồi khi các bạn đi học thì các bạn có internship để build up kinh nghiệm này. Rồi sau khi tốt nghiệp xong các bạn nên chủ động đi kiếm việc làm trong năm thứ 3, đừng có đợi đến khi hoàn tất xong xuôi mọi thứ rồi các bạn mới đi kiếm việc làm thì nó hơi khó, nó hơi trễ một xíu. Thì khi bắt đầu năm thứ 3 gần tốt nghiệp thì trước 6 tháng trước khi tốt nghiệp các bạn apply job. Có một số bạn học sinh nói Andy ơi em apply job 1-2 lần nhưng mà không có được cái interview nào hết. Andy nói các bạn đừng có lo, cứ đọc phải nhiều, như lúc Andy đọc biết bao nhiêu cái resume, thì lúc cả trăm cái resume thì mới được 2-3 cái interview. Nên cái đó các bạn phải nỗ lực chứ đừng có bao giờ bỏ cuộc giữa dòng phép nha. Thì đó là 3 cái stage khác nhau trong quá trình xin việc làm. Thì cái này là em chỉ muốn chèn cho em hỏi tại vì ở bên Mỹ là tụi em học xong là tụi em sẽ được apply OPT. OPT là Optional Training Practice, thì cũng giống như tương tự như bên bên Úc là mình chỉ là mình xin, mình nộp cái đó để mình xin đi, mình có cái visa là visa đi làm. Thì bên Úc và cái việc xin đó thì trường cũng khuyên là ít nhất là 1 năm phải bắt đầu làm từ 6 cho đến chuẩn bị từ 6 cho đến 1 năm để có thể nộp và giống như là hoàn chỉnh bộ hồ sơ cũng như là đảm bảo là có cơ hội đậu OPT. Thì ở bên Úc thì mình có cái dạng không anh? Hay là mình chỉ là mình đi ra ngoài mình nộp vậy thôi? Còn bên Úc nó có vậy là sau khi các bạn xong chương trình đại học, các bạn sau khi học xong á là các bạn sẽ xong cái visa student visa thì các bạn phải apply cái visa khác là visa post study visa 4-8 năm. Thì Úc chính phủ Úc hỗ trợ các bạn là các bạn ở lại Úc được 2 năm nữa để đi làm và kiếm thêm kinh nghiệm. Thì các bạn sau khi học xong thường sẽ apply cái visa 4-8 năm này để tiếp tục ở Úc để đi làm trong các cái môi trường công ty ở Úc. Thì bên chính phủ Úc nó đi vào các bạn. Vậy là bên chính phủ Úc khá là generous, khá là giống như là thoải mái cái vấn đề này. Hỗ trợ học sinh rất là nhiều. Ở bên Mỹ được có từ không năm với STEM thì được 3-4 năm. Đó. Nhưng mà đừng thấy vậy đi qua Úc hết nha. Rồi ok. Có cái câu hỏi này có thể là bạn giống như là mình nói liên tục tùy á, giống như là bạn không có catch kịp thì chỉ là đính chính lại thôi. Cái học bổng á để đạt được học bổng từ 20% thì bạn này hỏi là em cần điều kiện gì ạ? Học bổng 20% thì các bạn không cần điều kiện gì hết, nghĩa là các bạn đủ điều kiện để nhập học. Trong kỳ tháng 6 năm 2021 này, hay là kỳ tháng 10 hay là kỳ tháng 2 năm 2022 thì các bạn sẽ được học bổng automatic 20%. Nên các bạn không cần phải điều kiện gì hết. Còn có học bổng 50% thì các bạn phải ứng cử bởi vì học bổng nó giá trị nó hơi cao. Ủa cái này là dành hết luôn cho cử nhân và thạc sĩ hay chỉ là cử nhân thôi ạ? Cái này là cái học bổng 50% là dành cho chương trình diploma cao đẳng trực tiếp. Còn bên trường đại học lên cũng có học bổng 100% cho chương trình cử nhân và chương trình thạc sĩ, nhưng mà again các bạn cũng phải ứng cử. Học bổng càng cao thì các bạn phải ứng cử. Đúng rồi, phải work for it. You cannot just get it for free. That's right. Ok. Rồi một câu nữa từ một bạn khác là bạn hỏi là học ngành nào thì
có cơ hội định cư, dễ định cư lại anh thì nói chung là chính phủ mỗi năm người ta sẽ publish một cái list, cái skill occupational list trên cái website của chính phủ, thì anh có thể refer lại check cái list đó, bởi vì cái list đó rất là nhiều ngành khác nhau, thì các bạn có thể check cái list đó nha. Rồi, cảm ơn anh nhiều. Nhưng mà anh có một cái nhỏ nhỏ nữa, đây là kinh nghiệm bản thân. Thì khi mình đi học á, thì các bạn cố gắng học cái ngành mà mình thích, bởi vì anh gặp chứng kiến rất là nhiều cảnh là phụ huynh thì muốn mà con đi học cái ngành này, nhưng bạn thì muốn học cái ngành khác. Nhưng quan trọng là khi bạn phải chọn cái ngành bạn thích thì bạn mới học và theo đuổi nó đến cùng được. Bởi vì sau này khi mà bạn học xong thì cái kinh nghiệm mà bạn học hay là những cái kiến thức mà bạn học bạn sẽ sử dụng nó cho cả đời. Nên mình cố gắng học cái ngành mình thích nha, chứ đừng có vì một hay nhiều lý do khác nhau mà các bạn học cái ngành các bạn không có thích lắm thì nó theo đuổi đến cùng nó cũng hơi khó đó. So follow your passion, guys. It's very important. Thì bạn này cũng hỏi luôn là nếu mà mình học cái ngành để định cư á anh, thì có cần IELTS hay không ạ? Thì cũng sẽ tùy, mà thường thì cái requirement về vấn đề này nó nằm trong website của chính phủ, người ta hay update đến chỗ đó, thì các bạn có thể tìm hiểu trên website của chính phủ. Rồi, vậy cái đó các bạn phải chủ động một chút xíu. Nhưng mà nếu các bạn giống như là các bạn gọi là hơi bị rối á, thì bên UCS thì sẽ giúp mình. USC sẽ giúp mình cái vấn đề này. Rồi bây giờ một câu cuối trước khi mình gói vô cái livestream á, là cái câu nãy giờ quên luôn á, là mấy bạn tiếng Anh yếu thì sao anh? Qua đó làm sao mà ơi để đi kiếm việc làm này nọ đấy anh? Ok, thì nếu mà đi du học Úc, đi học Trobe College hay là Trobe University Sydney campus thì các bạn thường phải yêu cầu tiếng Anh là at least 5 chấm. Thì các bạn cũng có cái foundation khá là strong rồi. Nhưng mà như lúc nãy thì có nói qua là các bạn cố gắng kiếm việc làm trong các môi trường của người nước ngoài, người dân bản xứ, thì các bạn có điều kiện để mình trau dồi kiến thức, trau dồi tiếng Anh của mình hơn, thì cái kỹ năng của mình sau vài năm làm việc nó sẽ lên. Các bạn đừng có ngại khi nói tiếng Anh, bởi vì các bạn học sinh hay ngại khi tiếng Anh của mình, nếu mà các e ngại là tiếng Anh không tốt, không dám nói chuyện với các bạn khác thì các bạn sẽ không có tiến được. Thì các bạn phải mạnh miệng lên, cứ nói liên tục, mình không có gì mình không hiểu thì mình nói, người ta repeat lại hay nói slow, thì các bạn sẽ catch nó rồi từ mình học. Thì lúc trước anh đi học du học thì mỗi ngày thì có mục tiêu là phải học 10 từ vựng mới. 10 từ vựng mới này bất cứ từ gì, cái khi ví dụ mình đọc báo thì mình thấy cái từ này cái từ mình không biết, mình học thì vài năm sau cái vocab của các bạn nó lên rất là nhiều, thì sau này khi các bạn nói chuyện các bạn sẽ thoải mái hơn và các bạn nghe các bạn dễ hiểu hơn. Thì cố gắng trau dồi tiếng Anh mỗi ngày, ngay cả anh đi bây giờ vẫn học, chứ không phải mình nói được xong mình không học nữa. Always learn, đọc báo này, đọc sách này, đọc những cái gì mà mình thích thì mình mới thú vị được, thì mình mới đọc tiếp, thì những cái từ nào mình không biết mình tra từ điển để mình nhớ cái từ này để mình dùng trong những cái câu âm mà mình có thể nói chuyện hàng ngày hay là trong bài viết của mình. Nãy giờ tự nhiên quay qua nói tiếng Việt luôn rồi, quên nói tiếng Anh này. Nhưng mà nói tiếng Việt cũng thấy khá là nhiều thông tin để các bạn có thể tiếp thu hôm nay rồi. Thì như các bạn đã thấy rồi, nãy giờ là mình chỉ mới nói một cái góc rất nhỏ trong cái việc đi du học mà thôi. Ok. Nãy giờ hỏi anh đi trả lời vậy là cũng nhức đầu luôn á. Thì các bạn phải hiểu rằng cái việc đi du học là một cái quãng đường rất dài, phải chuẩn bị cực kỳ kỹ. Thì và nãy giờ mình chỉ mới nói cái vấn đề là về nhà ở, kiếm việc làm và đi học thôi, mình chưa nói về những vấn đề thiên về cái mặt tâm lý và cũng như là cái mặt cảm xúc nữa. Nên khi mà các bạn đi học, các bạn phải chuẩn bị thật tốt về những vấn đề này nữa. Thì để khi các bạn qua đó các bạn sẽ không bị culture shock. Đó là một cái điều cực kỳ quan trọng. Thì cái này thật sự mà em nói là làm nguyên cái livestream nói không vấn đề này không thật sự không đủ. Cái vấn đề này nó rất khổ. Anh đi 12 năm là anh còn có nhiều thứ để nói hơn. Thay vì cô ở đây chỉ mới đi được có 6 năm. Thì vậy. Thì nên các bạn nếu các bạn muốn hỏi thêm về những cái vấn đề này, các bạn có thể cái này gọi là gì ta, nhắn vô USC nha, để mấy anh chị tư vấn thêm một vài về mấy cái vấn đề này. Và đi học phải học tiếng Anh. You always have to study English. Just study as much as you can. Study it now, so when you come over there, at least you only have to deal with one thing, culture shock, and you won't have to deal with English. Okay? Because
Because if you don't, because like I said the last live stream is that you can say it however you like, okay? English, the most important part of English is fluency. You can say the wrong tense as long as you get the message across. Yeah. Sooner or later, people will come, to realize that, you just have to work on one part. They will help you with that. So you don't have to worry about, whether or not you say something completely, say something wrong grammatically. You just focus on getting the message across. And everything will come back to you, come to places. So don't worry about that. Try your best. Keep studying, and if you have a very good score, you can get a lot of different scholarships, okay? Yeah. I believe there's more scholarship, that La Trobe can offer for its student, especially for, let's just say, for the master degree. We haven't touched on that, but I believe there will be more on that. Yeah. So, you guys do more research, study more, and you will get what you want in the future. Yeah. Rồi, đó là những gì cô có thể nói cho mấy bạn, là mong các bạn học tiếng Anh, học càng tốt. Thì mình nói sai cũng được, cứ nói. Rồi từ từ rồi mình cũng sẽ có người sửa. Không ai nói tiếng Anh một cái là hoàn chỉnh đâu nha. Just a final word, okay? Just make sure don't afraid to ask, because if you don't ask, nobody knows that you need help. So just make sure you keep asking questions. If you're not sure about anything, just keep asking. The more you ask, the more you learn, and that's how you improve yourself every day. Follow your passion, okay? Never ever give up. I took 20 times for PTE to get 8 overall for each band, and I never gave up, okay? So 20 times in 1 year, that's many times I took the test to get to the level that I wanted to be. Just making sure that you learn every day, continue to learn English, learn vocab. Listening to music is one way to learn new words and improve your English. Because if you can speak English well, whenever you go to Australia or to the US to study, you will adapt to the culture a lot quicker, and that's how you enjoy your learning experience. That's very important. I wish you all the best. If you do have any more questions about your study in Australia or in the US, studying at Trobe College, feel free to come and ask one of our staff members at USC, and then we try to answer your question. Thank you so much for watching our live stream. Thank you so much. Thank Okay. you. Bye bye guys. You have a nice day. Thanks guys.